Xin kính chào quý thính giả đã trở lại với Luật Khoa Radio. Bạn đang lắng nghe bài viết 4 nhân vật dân sự xuất sắc của Việt Nam Cộng Hòa có thể bạn chưa biết. Bài viết của tác giả Võ Văn Quảng đã được đăng trên Luật Khoa tạp chí ngày 18 tháng 4 năm 2020. Sau đây là nội dung chi tiết. Khi nhắc đến các nhân vật chính trị hàng đầu của Việt Nam Cộng Hòa, bạn có thể đang nghĩ đến một vị tướng lãnh nào đó. Thật vậy, ngay sau cuộc đảo chính Ngô Đình Diệm năm 1963, hầu hết những cái tên đáng kể trên chính trường miền Nam Việt Nam đều có xuất thân nhà binh, từ Nguyễn Văn Thiệu, Nguyễn Cao Kỳ, Dương Văn Minh cho đến Trần Thiện Khiêm, Lê Minh Đảo hay Nguyễn Khánh. Việc tập trung vào những nhân vật này làm cho bức tranh về chính trị Việt Nam Cộng Hòa có phần không hoàn chỉnh. Nhấn mạnh quá nhiều vào các nhóm quân sự kiểm soát chính quyền, khiến góc nhìn về chính thể và môi trường chính trị của nền Cộng Hòa miền Nam Việt Nam có phần không lành mạnh, dễ bị bóp méo. Từ đó, bài viết, tư liệu dành cho các lãnh đạo dân sự thật sự của Việt Nam Cộng Hòa không còn bao nhiêu. Tiếp theo đây là 4 cái tên bạn có thể cân nhắc cho các đối thoại mới mẻ hơn về Việt Nam Cộng Hòa. Nhân vật đầu tiên là giáo sư Nguyễn Văn Bông. Nguyễn Văn Bông từng là một cái tên đầy triển vọng của chính trường miền Nam. Ông không được mấy ai ngày nay ở Việt Nam biết đến. Nếu không có một bài báo chính thống trên tờ Dân Việt phát hành vào hồi cuối năm 2011 kể về chuyện Biệt Động Thành đã ám sát ông vào năm 1971 thì có lẽ càng ít người biết đến ông hơn nữa. Sinh năm 1929 tại Gò Công, tỉnh Tiền Giang, trong một gia đình thị dân nghèo, Nguyễn Văn Bông khác biệt với hầu hết các chính trị gia có tiếng của Việt Nam Cộng Hòa, vốn đều xuất thân từ các gia đình thanh thế, không tư bản thì cũng đại điền chủ. Thông tin về đời tư và tuổi trẻ của Nguyễn Văn Bông hiện nay rất hiếm và đa phần chỉ còn có thể tìm thấy trong quyển hồi ký Autumn Cloud, Vietnam War Widow to American Activists. Quyển này do chính bà Lê Thị Thu Vân, vợ của ông Bông viết, nên có thể xem là một văn bản đáng tham khảo. Nguyễn Văn Bông tốt nghiệp loại ưu cấp cử nhân, thạc sĩ và tiến sĩ tại các trường đại học danh tiếng Sorbonne University của Pháp và chuyên ngành công pháp, sau đó là luật học. Ông trở về Việt Nam vào đầu năm 1963 và trước tiên tham gia vào các hoạt động giảng dạy tại Học viện Quốc gia Hành chánh, trung tâm đào tạo nhân viên công quyền cho chính quyền Việt Nam Cộng Hòa. Trong quá trình giảng dạy, tầm nhìn của ông thu hút được đông đảo sự ủng hộ của sinh viên và trở thành nền tảng cho các hoạt động chính trị của ông sau này. Cuối năm 1963, chính quyền hậu Ngô Đình Diệm quyết định bổ nhiệm ông làm viện trưởng học viện này. Đến năm 1968, khi cả miền Nam Việt Nam chuẩn bị cho đợt tổng tuyển cử đầu tiên của nền đệ nhị Cộng Hòa, Nguyễn Văn Bông thành lập phong trào quốc gia cấp tiến với sự hậu thuẫn chính trị đông đảo từ sinh viên, công chức và giới trí thức miền Nam Việt Nam. Quan điểm chính trị của phong trào thì còn nhiều tranh cãi, song cũng thể hiện được tính độc lập của phong trào này. Một số ghi nhận ngắn như của New York Times thì cho rằng việc phong trào ủng hộ chính quyền đương thời của Nguyễn Văn Thiệu nhìn chung có thể để Nguyễn Văn Bông có thái độ chính trị chống cộng khá rõ ràng. Một số tài liệu khác như trong cuốn Di cảo cố giáo sư Nguyễn Văn Bông ghi nhận lại thì đường lối mà ông Bông đặt ra là gây dựng một chính quyền nhân dân phổ quát và dân chủ, hạn chế và từ từ đi đến triệt tiêu chính quyền quân quản đang tồn tại ở miền Nam Việt Nam. Vậy nên cũng có thể xếp phong trào vào nhóm đối lập. Dù không trực tiếp tham gia tranh cử năm 1968-1969, phong trào quốc gia cấp tiến phát triển mạnh mẽ và trở thành một thế lực chính trị đáng nể. Đây là lần đầu tiên một phe nhóm chính trị có ảnh hưởng tại miền Nam Việt Nam không lệ thuộc quá nhiều vào tôn giáo, vùng miền hay là di sản kế thừa từ các chính đảng già cỗi từ thời kháng Pháp. Thành công của phong trào khiến sau đó Tổng thống Nguyễn Văn Thiệu mời Nguyễn Văn Bông làm thủ tướng cho nội các mới. Tại thời điểm này, sau khi thực hiện thành công chính sách người cày có ruộng, Nguyễn Văn Thiệu đang mong muốn mở rộng nền tảng hậu thuẫn và tính chính danh cho chính quyền mới, dần dần dân sự hóa và ổn định môi trường chính trị của Việt Nam Cộng Hòa. Đây cũng là lý do Việt Cộng ám sát ông vào cuối năm 1971, lúc ông chỉ mới 42 tuổi. Một số tác phẩm mà giáo sư Nguyễn Văn Bông để lại có thể kể đến Tham luận, Đảng phái và đối lập chính trị, và đặc biệt nhất là quyển Luật Hiến pháp và Chính trị học, sách gối đầu giường một thời của sinh viên Học viện Hành chánh Quốc gia Việt Nam Cộng Hòa, hiện đã được trang Pro and Contra
của nhà văn Phạm Thị Hoài số hóa. Nhân vật thứ hai là Bộ trưởng Cao Văn Thân. Sinh năm 1934, Cao Văn Thân là Bộ trưởng Bộ Cải cách Đất đai và Phát triển Nông nghiệp dưới thời Nguyễn Văn Thiệu. Ông gần như tàng hình trong sử sách chiến tranh Việt Nam, một phần vì bị lấn át bởi thông tin của giới tướng lĩnh Việt Nam Cộng Hòa, một phần vì giới cầm quyền hiện nay của Đảng Cộng sản Việt Nam tránh nói về các lãnh đạo dân sự của cái mà họ gọi là ngụy quyền. Vì lẽ này, rất khó để thu thập đầy đủ thông tin về thân thế và lịch sử hoạt động chính trị của ông. May mắn là trong các tài liệu rải rác tìm được, chúng ta có thể thấy dấu ấn của Cao Văn Thân trong các thành công bước đầu của chính quyền dân sự miền Nam Việt Nam. Cụ thể, Cao Văn Thân thi thoảng được báo chí phương Tây nhắc đến như là kiến trúc sư trưởng của chính sách người cày có ruộng, cùng những nỗ lực không mệt mỏi của ông trong việc thi hành thành công chính sách quan trọng này. Trong nghiên cứu có tên Âm vang đệ nhị Cộng hòa miền Nam Việt Nam, có tựa tiếng Anh là Voices from the Second Republic of South Vietnam của giáo sư Taylor thuộc Đại học Cornell, sử gia hàng đầu về Việt Nam của Hoa Kỳ. Cao Văn Thân được ghi nhận là một trong những lứa lãnh đạo đời đầu được đào tạo luật lẫn kinh tế tại Hoa Kỳ, thay thế cho nhóm cây đa cây đề gốc Pháp trước đó. Ông cũng được khen ngợi là bộ óc sáng giá nhất trong nội các của Nguyễn Văn Thiệu thời kỳ bấy giờ. Hệ thống nhân sự, chương trình đào tạo và tiến trình thực hiện người cày có ruộng là do ông chuẩn bị và soạn thảo trong gần nửa năm. Các chương trình phát triển như tăng cường xuất khẩu nông sản, bảo vệ an ninh lương thực, thử nghiệm giống lúa mới cũng như mô hình sản xuất 5 năm đều do ông đề xướng và chịu trách nhiệm. Không phải là một nhà nghiên cứu, nhưng ông Thân có để lại quyển Agrarian Reform in Vietnam được xuất bản dưới sự bảo trợ của Hội đồng Đối ngoại Việt Nam Cộng Hòa. Hiện quyển này còn có thể được tìm thấy trong Thư viện Quốc gia Australia. Theo thông tin hồi năm 2016 từ đài VOA, Bộ trưởng Cao Văn Thân sinh sống cùng gia đình tại Canada. Tuy vậy, gần đây, báo Người Việt ở Mỹ có đăng một cáo phó nói rằng ông qua đời ngày 14 tháng 4 năm 2020 tại Montreal, Canada. Nhân vật thứ ba là giáo sư Nguyễn Ngọc Huy. Nguyễn Ngọc Huy là một nhân vật chính trị gốc gác dân sự khác bị bỏ quên trong lịch sử chiến tranh Việt Nam. Ông là bạn đồng chí với giáo sư Nguyễn Văn Bông từ lúc là sinh viên học tập tại Pháp và cũng là tác giả của quyển Di cảo cố giáo sư Nguyễn Văn Bông. Có thể gọi ông Nguyễn Ngọc Huy là một nhà nghiên cứu đi làm chính trị do khối lượng bài viết và các công trình nghiên cứu đồ sộ của ông. Đáng tiếc là hầu hết chúng đều rơi vào lãng quên. Giáo sư Huy sinh năm 1924 tại Sài Gòn, Chợ Lớn, gốc ở Biên Hòa. Ông gia nhập Đảng Đại Việt Quốc dân Đảng thuộc xứ bộ Nam Kỳ từ khi còn khá trẻ và tiếp tục trung thành với chính đảng này cho đến tận cuối thập niên 60. Dù trải qua nhiều lần bị chính quyền Ngô Đình Diệm đàn áp và phải đi tị nạn chính trị. Sau khi lấy bằng tiến sĩ chính trị học ở Pháp vào năm 1963, ông trở về Việt Nam và cùng giảng dạy với giáo sư Nguyễn Văn Bông tại Học viện Quốc gia Hành Chánh và trở thành một nhân vật lãnh đạo chủ chốt của phong trào quốc gia cấp tiến. Cũng trong năm 1969, ông tự mình lập Đảng Tân Đại Việt và trở thành nhân vật chính trị đối lập. Ngoài các thành tựu chính trị mà ông gắn chung tên tuổi với giáo sư Bông, giáo sư Huy cũng cho thấy sức viết và khả năng đóng góp vượt trội về mặt tri thức học thuật của mình cho phong trào dân chủ tại Việt Nam. Giáo sư Huy có một lượng kiến thức đáng nể về văn hóa và chính trị Trung Hoa, giúp ông có một cái nhìn đặc biệt hơn về địa chính trị, vai trò của văn hóa, chủ nghĩa dân tộc và tương lai của Việt Nam giữa hai làn đạn trong chiến tranh lạnh. Một số tác phẩm của ông về Trung Quốc và văn hóa Đông phương có thể kể đến như cuốn Đề tài người ưu tú trong tư tưởng chính trị Trung Quốc cổ thời hay cuốn Lễ trong tư tưởng chính trị Trung Quốc cổ thời. Trong quyển sách New Perceptions of the Vietnam War do tiến sĩ Nathalie Huỳnh Châu Nguyễn làm chủ bút, người ta nhận định Nguyễn Ngọc Huy là một trong những chiến lược gia lớn trong lịch sử Việt Nam đương đại, dù ông không có cơ hội biến chúng thành sự thật. Nguyễn Ngọc Huy là chủ bút của tờ Nguyệt San có tên Cấp Tiến, với hàng loạt các bài viết sắc sảo về tình hình chính trị miền Nam Việt Nam. Ông cũng là tác giả của tác phẩm Sự tồn vong của một quốc gia với tựa tiếng Anh là Survival of a Nation.
Tác phẩm này được ca ngợi là có thể hóa giải nhiều vấn đề của chính quyền miền Nam Việt Nam. Và những cuộc đảo chính chống Ngô Đình Diệm cũng sẽ không xảy ra nếu các nguyên tắc quản trị Việt Nam đặc trưng của ông được thừa nhận. Đáng tiếc là hiện nay chưa thể tìm ra bản thảo gốc đầy đủ của tác phẩm này. Sau năm 1975, giáo sư Huy tị nạn ở Hoa Kỳ và tiếp tục hoạt động đấu tranh dân chủ của mình với kỳ vọng có thể trở về Việt Nam và thúc đẩy các phong trào dân chủ bên trong Việt Nam. Tuy nhiên, ông mất sớm vào năm 1990. Cuốn sách The Tradition of Human Rights in China and Vietnam do ông cùng giáo sư Stephen Young chấp bút hiện vẫn còn được lưu hành. Nhân vật thứ tư và cũng là nhân vật cuối cùng là nhà báo Từ Trung. Từ Trung là biên tập viên và cây bút của tạp chí Chính Luận, một trong những tờ báo độc lập được đón đọc và nể trọng nhất miền Nam Việt Nam thời điểm bấy giờ. Cũng như Bộ trưởng Cao Văn Thân, thông tin về thân thế và lịch sử hoạt động của Từ Trung gần như là không tồn tại. Tản mạn trong một vài bài viết trên mạng như bài viết của Hoàng Hải Thủy nói về hai tờ Ngôn Luận và Chính Luận. Từ Trung có được nhắc đến như là thư ký của tờ báo, từng du học tại Thụy Sĩ, nhưng còn thông tin về thân thế của ông thì gần như không có. Riêng tạp chí Chính Luận thì được bàn khá chi tiết trong nghiên cứu của tác giả Trần Nhữ Anh có tên South Vietnamese Identity, American Intervention and the Newspaper Chính Luận. Nghiên cứu này được đăng tải trên tạp chí khoa học Journal of Vietnamese Studies của Đại học California, được thành lập vào năm 1963 và vận hành cho đến tận khi Sài Gòn thất thủ. Chính Luận là tờ tạp chí tồn tại lâu đời nhất và là tờ báo được đọc nhiều nhất. Trong năm 1974, tạp chí phát hành được hơn 13.000 bản mỗi ngày, cao nhất trong các báo miền Nam Việt Nam. Như nghiên cứu chỉ ra, tờ Chính Luận là diễn đàn lớn nhất bàn luận về danh tính Việt Nam giữa cơn bão văn hóa Mỹ và tiền Mỹ. Các bài viết đặt ra những câu hỏi về danh tính người Việt, vai trò của người Mỹ, rồi cả hình ảnh và vai trò của người phụ nữ trong sự giao thoa giữa phương Đông và phương Tây. Song đồng thời, đây cũng là tờ báo hiếm hoi dành thời gian chỉ trích những sai lầm của chính phủ Việt Nam Cộng Hòa lẫn hành vi khủng bố của phe mặt trận giải phóng miền Nam Việt Nam, hay còn gọi là phe Việt Cộng. Sự trỗi dậy của tờ báo phần lớn nhờ vào tầm nhìn và chủ trương của ông Đặng Văn Sung, một dân biểu có tiếng, và hoạt động quản lý của Từ Trung, tức là thư ký và biên tập viên. Cuối năm 1965, sau nhiều loạt bài chỉ trích hành vi tấn công dân thường và các hoạt động quân sự không phù hợp của phe Việt Cộng, Đặng Văn Sung và Từ Trung nhận tối hậu thư của phe này với nội dung: một là im lặng, hai là chết. Vài ngày sau khi nhận được tối hậu thư, Từ Trung thay mặt tòa soạn viết thư trả lời phe Việt Cộng đăng trên Chính Luận. Theo ghi nhận của Vietnam Information Notes do Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ lưu trữ, Từ Trung khẳng định rằng Chính Luận là một tờ báo trung lập và từng vạch trần tất cả sai phạm của mọi bên trong chiến trường miền Nam, song duy chỉ với Việt Cộng là đưa ra kiểu đe dọa vô pháp như vậy. Ông khẳng định: các anh có thể giết chúng tôi, nhưng tinh thần của chúng tôi sẽ còn sống mãi. Ngày 30 tháng 12 năm 1965, sau 2 năm quản lý tờ báo, Từ Trung bị Việt Cộng và nhiều khả năng là biệt động Sài Gòn bắn chết ngay trước cửa nhà bằng 4 phát đạn. Để đọc chi tiết bài báo và kiểm tra chú thích, vui lòng nhấn vào đường link được đính kèm trong phần mô tả. Hãy đăng ký theo dõi Luật Khoa Radio trên Spotify và YouTube để cập nhật thêm nhiều nội dung mới. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe. Luật Khoa Radio xin hẹn gặp lại quý thính giả trong những chương trình tiếp theo.